Xin chào các bạn. Hôm nay hãy cùng Nam Phu Thổi khám phá một quốc gia Nam Á bí ẩn và đầy quyến rũ. Thậm chí không ít người còn cho rằng đây là một trong những đất nước đẹp nhất thế giới. Đó chính là Pakistan. Đất nước này là quê hương của những dãy núi cao nhất thế giới, những thung lũng hẹp và sâu, những dòng sông bằng vĩnh cửu và những sa mạc cát trải dài. Cùng với đó là những con người thân thiện và hiếu khách. Dù phải gánh chịu những tổn thất về chính trị, nhưng cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ và hoang sơ ở quốc gia này thực sự khiến nhiều người ngỡ như đang lạc vào thiên đường nơi hạ giới. Trước khi vào video thì các bạn đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video thú vị từ Nam Phu Thổi nha. Pakistan, tên chính thức là Cộng hòa Hồi giáo Pakistan. Đây là một nước Cộng hòa nghị viện liên bang nằm ở khu vực Nam Á với diện tích là 881.913 km² và dân số tính tới năm 2020 là 212.482.000 người, tương đương với Nigeria và Brazil, quốc gia chúng ta đã tìm hiểu ở những video trước. Pakistan có biên giới giáp với hai quốc gia đông dân nhất thế giới là Ấn Độ và Trung Quốc ở phía đông và phía đông bắc, giáp với Afghanistan và Iran ở phía tây và tây nam, còn phía nam là Ấn Độ Dương với đường bờ biển dài 1.046 km. Về hành chính, Pakistan được chia thành 4 tỉnh và 3 vùng lãnh thổ liên bang. Trong đó, Islamabad là lãnh thổ thủ đô, còn Azad Kashmir và Gilgit-Baltistan là hai vùng lãnh thổ nằm trong khu vực tranh chấp Kashmir, nhưng do Pakistan kiểm soát. Thủ đô quốc gia này là thành phố Islamabad, nằm trong lãnh thổ thủ đô cùng tên. Đây là thành phố đông dân thứ 9 ở Pakistan, tọa lạc tại rìa phía bắc của cao nguyên Potoha và dưới chân dãy đồi Maghala, với độ cao 540 m so với mực nước biển. Islamabad chỉ có diện tích 220 km² với dân số hơn 1 triệu người, nhưng đây lại là thành phố đắt đỏ nhất đất nước và dân số của nó chủ yếu thuộc tầng lớp trung lưu và thượng lưu. Islamabad được xây dựng bởi sự pha trộn kiến trúc Hồi giáo truyền thống và kiến trúc hiện đại. Tòa nhà Saudi Park là một ví dụ điển hình về sự kết hợp kiến trúc hiện đại với phong cách truyền thống. Các bức tranh trên tường của đài tưởng niệm Pakistan dựa trên kiến trúc Hồi giáo. Nhà thờ Hồi giáo Shah Faisan là sự kết hợp của kiến trúc đương đại, tuy nhiên nó còn thiếu cấu trúc mái vòm đặc trưng của nhà thờ Hồi giáo. Còn tổ hợp khách sạn 7 sao Centaurus là một ví dụ về kiến trúc hiện đại ở Islamabad. Mặc dù Islamabad được đánh giá là một trong những thành phố an toàn nhất ở Pakistan, nhưng vào tháng 10 năm 2005, thành phố bị thiệt hại do trận động đất Kashmir có cường độ 7,6 độ Richter. Islamabad cũng đã trải qua một loạt các vụ khủng bố, gồm cuộc vây hãm La Masjid vào tháng 7 năm 2007, vụ đánh bom Đại sứ quán Đan Mạch tháng 6 năm 2008 và vụ đánh bom Marriott vào tháng 9 cùng năm. Trong năm 2011, 4 vụ khủng bố đã xảy ra trong thành phố, giết chết 4 người. Karachi, đây là cố đô của Pakistan, đồng thời là thành phố đông dân nhất cả nước, với 14.910.000 người sinh sống. Nằm trên bờ biển Ả Rập thuộc Ấn Độ Dương, Karachi được biết đến với cái tên thành phố ánh sáng trong những năm 1960 và 1970 vì cuộc sống về đêm sôi động. Nhưng thành phố đã bị bao vây bởi xung đột sắc tộc, giáo phái và chính trị vào những năm 1980 do những người tị nạn Afghanistan đến thành phố để chạy trốn khỏi cuộc chiến ở quê nhà. Karachi cũng từng nổi tiếng với tỷ lệ tội phạm cao, nhưng số tội phạm được ghi nhận đã giảm mạnh sau chiến dịch trấn áp tội phạm, đảng chính trị MQM và các chiến binh Hồi giáo do lực lượng an ninh Pakistan khởi xướng vào năm 2013. Kết quả của hoạt động này, Karachi tụt từ vị trí thành phố nguy hiểm thứ 6 trên thế giới về tội phạm năm 2014 xuống vị trí thứ 115 vào giữa năm 2021. Ngày nay, Karachi đóng vai trò như một trung tâm giao thông vận tải và là nơi có hai cảng biển lớn nhất của Pakistan, cảng Karachi và cảng Bin Qasim, đồng thời là trung tâm tài chính và công nghiệp hàng đầu của đất nước. Mặc dù chỉ chiếm 7% dân số quốc gia, nhưng Karachi chiếm tới 30% sản lượng công nghiệp của đất nước, tạo ra khoảng 25% GDP của Pakistan và gần một nửa doanh thu của chính phủ. Về địa hình, Pakistan nằm ở phía tây của Đại Đồng bằng Ấn Hằng với 3/5 diện tích lãnh thổ là đồi núi và cao nguyên, còn lại là đồng bằng và phần mở rộng của sa mạc Thar. Ở phía bắc, địa hình của Pakistan bị chi phối bởi dãy Himalaya, dãy Karakoram và phần mở rộng của dãy Hindu Kush. Các dãy núi này có độ cao trung bình từ 4.000 m đến hơn 6.000 m và tạo thành thành lũy phía bắc tiểu lục địa Ấn Độ. Tuy nhiên, vào năm 1970, khối núi Himalaya bị xuyên thủng bởi các kỹ sư Trung Quốc và Pakistan khi họ hoàn thành cao tốc Karakoram nối thị trấn Gilgit ở Gilgit-Baltistan với Kashgar ở Tân Cương và mở ra con đường kết nối thương mại giữa hai quốc gia.
Đây cũng là nhà của 5 đỉnh núi cao trên 8.000m ở Pakistan, bao gồm đỉnh K2, cao 8.611m so với mực nước biển, nằm trên biên giới với Trung Quốc, là đỉnh núi cao nhất ở Pakistan và cao thứ hai thế giới chỉ sau đỉnh Everest. Còn đỉnh Naga Parbat, cao 8.126m, là đỉnh núi cao nhất nằm hoàn toàn trong lãnh thổ do Pakistan kiểm soát. Tuyết và các con sông băng tan chảy đã cung cấp một lượng lớn nước nguồn cho các con sông ở Pakistan, bao gồm cả sông Indus, Siachen dài 76 km và Bantoro dài 62 km, là hai trong số những sông băng dài nhất bên ngoài các vùng cực của trái đất. Đặc biệt là dãy Karakoram là một trong số ít những khu vực trên thế giới có các sông băng đang mở rộng về kích thước. Do nằm trong khâu Indus-Sangpo và là nơi giao nhau giữa mảng kiến tạo Ấn, Úc và mảng kiến tạo Âu Á, cho nên vùng núi phía Bắc Pakistan cũng là nơi thường xuyên xảy ra các động đất dữ dội, đồng thời là nơi có tỷ lệ địa chấn cao nhất và các trận động đất lớn nhất trong khu vực Himalaya. Vào ngày 8 tháng 10 năm 2005, trận động đất có cường độ 7,6 độ Richter, tâm chấn tại khu vực Kashmir do Pakistan kiểm soát, đã cướp đi sinh mạng của gần 90.000 người và toàn bộ khu vực bị phá hủy. Trong hầu hết các khu định cư nhỏ của vùng này, cây trồng thông thường là lúa mạch và cây mơ. Gỗ ở đây chủ yếu là các loài thông, nhưng ở phía nam có thêm các rừng cây bách hương và những đồng cỏ rộng lớn. Đi về phía tây nam của đất nước là cao nguyên Balochistan. Đây là một vùng đất khô cằn nằm ở độ cao từ 300 đến 900m so với mực nước biển và chiếm hơn 40% tổng diện tích lãnh thổ của Pakistan. Rìa phía đông của cao nguyên bị thống trị bởi dãy núi Sulaiman, có độ cao lên tới hơn 3.000m. Dãy núi này được hình thành do lực đẩy của mảng Ấn Úc và mảng Âu Á khi chúng va chạm với nhau vào khoảng 30 triệu năm trước. Sự gấp khúc và cả sự xếp chồng của các đứt gãy đã khiến dãy núi trở thành nơi có cấu trúc kiến tạo phức tạp nhất trên thế giới. Hệ thống đứt gãy phức tạp này có khả năng tạo ra các trận động đất kép, chẳng hạn như trận động đất Hanai năm 1997, trong đó có một trận động đất mạnh 7,1 độ Richter đã gây ra một trận động đất khác mạnh 6,8 độ Richter cách đó 50 km và kéo dài trong 19 giây. Ở khu vực phía nam của dãy Sulaiman là một loạt các dãy núi đá hình nan quạt và nằm gần như song song với đường bờ biển. Chính điều này đã tạo ra một rào cản tự nhiên ngăn những cơn gió ẩm thổi từ Ấn Độ Dương vào đất liền, tạo ra những vùng đất khô cằn ở miền Bắc Pakistan cũng như miền Nam và Trung Afghanistan. Chính tại vùng đất khô cằn này, chính phủ Pakistan hiện nay đang xây dựng một thành phố cảng mới mang tên Gwara với sự giúp đỡ của Trung Quốc. Mục đích chính là để thiết lập một căn cứ quân sự mới cho Hải quân Pakistan, cũng như giảm phụ thuộc vào hai cảng chính tại thành phố Karachi. Tiếp đến là đồng bằng Indus. Đây là một vùng đất phì nhiêu và rộng lớn, nó nằm dọc theo lưu vực sông Indus hay còn gọi là sông Ấn và là một phần của hệ thống đồng bằng Ấn Hằng rộng lớn hơn. Nhìn chung đồng bằng này khá bằng phẳng, ngoại trừ các dải đất tiếp giáp với các vùng núi và cao nguyên. Còn ở phía nam của đồng bằng là một vùng đầm lầy ven biển, không thích hợp cho hoạt động nông nghiệp. Khi xảy ra triều cường và lũ lụt, bờ biển có thể mở rộng vào sâu trong đất liền tới 30 km. Phía đông của đồng bằng là phần mở rộng của sa mạc Thar giữa Pakistan và Ấn Độ. Nó bị ngăn cách với vùng đồng bằng sông Indus bởi lòng sông Gaga khô hạn ở phía bắc và kênh đào Nara ở phía đông. Bề mặt của sa mạc là một mê cung với những cồn cát và dặng cát có thể cao tới 150m và trải dài theo hướng đông bắc tây nam. Trước đây, hầu hết các khu vực phía bắc của đồng bằng trung tâm là một vùng sa mạc hoang vu, không phù hợp cho hoạt động nông nghiệp. Nhưng kể từ khi xây dựng đập Jinda Barak trên sông Indus vào năm 1946, hệ thống kênh đào than lấy nước từ đập đã biến các phần của sa mạc thành đất canh tác màu mỡ. Tuy nhiên, công trình này cũng gây nên tình trạng ngập úng và nhiễm mặn ở một số nơi. Trong nỗ lực khắc phục vấn đề này, chính phủ Pakistan với sự hỗ trợ tài chính của các cơ quan quốc tế như Ngân hàng Thế giới đã xây dựng được các đập và kênh đào thoát nước LBOD vào những năm 1980 và 1990. Mục đích là xây dựng một tuyến đường thủy nhân tạo ở phía đông của đồng bằng và chạy song song với sông Indus để dẫn nước biển nhiễm mặn từ đồng bằng trong nội địa ra đến bờ biển Ả Rập. Phân đoạn cuối cùng của LBOD bao gồm xây dựng đập thủy triều ngăn mặn dài 42 km ngoài bờ biển. Tuy nhiên, thay vì thoát nước mặn đi, cống thủy triều được thiết kế không phù hợp đã gây ra thảm họa môi trường ở đông nam Sindh. Phần lớn đất đai và các hồ nước ngọt bị nước mặn tràn vào, mùa màng bị hủy hoại và giết chết các loài thủy sản nước ngọt. Câu chuyện còn phức tạp hơn do các vấn đề về thời tiết khắc nghiệt ở vùng ven biển, đặc biệt là cơn bão nhiệt đới năm 1999 và năm 2007. Cả hai đều đã gây ra những cái chết và buộc hàng chục nghìn người phải sơ tán. Sau cơn bão năm 2007, người dân vùng Badi đã kêu gọi chính phủ ngừng sử dụng LBOD. Về khí hậu,
Pakistan nằm trong vùng ôn đới, cực nam của đất nước nằm tương đương với tọa độ cực bắc của Việt Nam. Nhưng khí hậu ở đây chủ yếu là sa mạc khô cằn, được đặc trưng bởi mùa hè nóng và mùa đông mát. Tuy nhiên, khu vực miền Bắc và miền Nam của Pakistan có sự khác biệt rõ rệt, đồng thời các mùa trong năm cũng có sự chênh lệch lớn. Tại thủ đô Islamabad, nhiệt độ trung bình hàng ngày thay đổi từ 2 độ C vào tháng Giêng đến 40 độ C vào tháng 6, với lượng mưa trung bình hàng năm vào khoảng 1.000 mm. Tại thành phố lớn nhất của Pakistan là Karachi, lượng mưa trung bình hàng năm ở đây rơi xuống 200 mm và phần lớn tập trung vào tháng 7 và tháng 8, những tháng còn lại cực kỳ khô hạn. Biên độ nhiệt ở Karachi cũng thấp hơn Islamabad, từ 13 độ C vào các buổi tối mùa đông đến 34 độ C vào những ngày mùa hè. Về dân số và tôn giáo, Pakistan là một xã hội đa văn hóa và đa sắc tộc, là quốc gia có dân số tị nạn đứng thứ 3 trên thế giới, sau Thổ Nhĩ Kỳ và Colombia, với hơn 1,4 triệu người dân xin tị nạn, phần lớn là từ Afghanistan. Theo điều tra dân số của Pakistan, không bao gồm 1,4 triệu người đăng ký tị nạn tại đây, thì hầu như tất cả các nhóm dân tộc Pakistan đều thuộc nhóm Ấn, Iran. Trong đó, người Punjabis là nhóm dân tộc lớn nhất, chiếm 44,7% dân số cả nước. Theo sau là người Pashtuns, chiếm 15,4% dân số, người Sinhis chiếm 14,1%, người Saraikis chiếm 8,4%, người Muhais, tức người Ấn Độ di cư sau khi tiểu lục địa Ấn Độ giành được độc lập, chiếm 7,6% dân số, và người Balochis chiếm 3,6% dân số. Còn lại 6,2% dân số là các nhóm dân tộc thiểu số khác như người Burahuis, người Hindkowan, người Bantis, người Kashmiris, người Sidis có nguồn gốc châu Phi và người Hazaras. Năm 1947, ngay trước khi phân vùng tiểu lục địa Ấn Độ, vùng đất thuộc Pakistan ngày nay có dân số ước tính khoảng 33 triệu người, trong đó có khoảng 22,77 triệu người theo đạo Hồi, chiếm 69% dân số Pakistan. Còn người theo đạo Hindu đang sống ở khu vực này chiếm khoảng 24% dân số, tức là khoảng 7,92 triệu người. Nhưng tới năm 1951, tức là 4 năm sau khi phân vùng, thì người ta thấy rằng tỷ lệ người Hồi giáo trên tổng dân số đã tăng từ 69% lên 97,1%. Cuộc chia cắt tiểu lục địa Ấn Độ năm 1947 đã làm nảy sinh các cuộc bạo loạn đẫm máu và giết hại bừa bãi các cộng đồng tôn giáo với nhau, bao gồm những người theo đạo Hindu, đạo Hồi, đạo Sikh trên khắp tiểu lục địa Ấn Độ. Kết quả là khoảng 7,2 triệu người theo đạo Hindu và đạo Sikh ở Pakistan đã chuyển đến Ấn Độ, và 7,5 triệu người theo đạo Hồi ở Ấn Độ đã chuyển đến Pakistan vĩnh viễn. Tới năm 1956, Pakistan thông qua hiến pháp trở thành một nhà nước Cộng hòa Hồi giáo, với Hồi giáo là quốc giáo. Và cho tới ngày nay, đây là quốc gia có dân số Hồi giáo lớn thứ hai trên thế giới, chỉ sau Indonesia với khoảng 205 triệu người, chiếm 96,47% dân số quốc gia. Còn lại 3,53% dân số là người theo đạo Hindu, Cơ đốc giáo, đạo Sikh, đạo Phật và các tôn giáo khác, cũng như những người theo chủ nghĩa vô thần. Về ngôn ngữ, có hơn 60 ngôn ngữ khác nhau được sử dụng ở Pakistan, nhưng chỉ có 5 ngôn ngữ được trên 10 triệu người sử dụng, bao gồm tiếng Punjabi, tiếng Pashto, tiếng Sindhi, tiếng Saraiki và tiếng Urdu. Trong đó, tiếng Urdu là ngôn ngữ quốc gia, là ngôn ngữ đồng chính thức cùng với tiếng Anh. Mặc dù tiếng Urdu chỉ có khoảng 7% dân số coi đó là ngôn ngữ chính thức, nhưng nó lại được hơn 75% dân số Pakistan nói và sử dụng như là ngôn ngữ thứ hai và là biểu tượng của bản sắc Hồi giáo cũng như sự thống nhất của quốc gia. Nó được sử dụng rộng rãi trong lĩnh vực văn học và trên các phương tiện truyền thông đại chúng. Đây cũng là môn học bắt buộc phải học ở tất cả các trường tiểu học và trung học. Về kinh tế, Pakistan có nền kinh tế đang phát triển, đặc biệt là trong 2 thập kỷ gần đây. Kinh tế quốc gia này có sự phục hồi và phát triển khá cao. Tuy nhiên, việc đồng rupee của Pakistan mất giá so với đồng USD và đại dịch trong năm vừa qua đã khiến GDP danh nghĩa quốc gia này giảm từ 313,07 tỷ USD trong năm 2018 xuống còn 261,73 tỷ USD trong năm 2020 và GDP bình quân đầu người là 1.232 USD. Tuy nhiên, xét theo sức mua tương đương thì GDP năm 2020 của quốc gia này vẫn đạt 1.070 tỷ USD, tăng 40 tỷ USD so với 2 năm trước, và GDP bình quân đầu người theo sức mua tương đương đạt 5.036 USD. Gạt sang một bên những bất ổn chính trị đeo đẳng, có thể nói ở Pakistan, vẻ đẹp hiện diện khắp mọi nơi, dù đó là thiên nhiên ban tặng hay do bàn tay con người xây dựng nên. Một số địa điểm ấn tượng có thể kể đến như Công viên quốc gia Hingol. Hingol là công viên quốc gia lớn nhất Pakistan,
kéo dài hàng trăm dặm từ bờ biển Makran đến phía tây thành phố Karachi. Các núi đá lớn ở đây được chạm khắc thành nhiều hình thù kỳ bí, có thể là công chúa, nhân sư hay bất kỳ hình nào khác tùy vào sức tưởng tượng của du khách. Bên cạnh đó, nơi đây còn nổi tiếng với các loài động vật hoang dã đa dạng như báo hoa mai, linh dương, lửng và tê tê Ấn Độ. Đồng bằng Deosai. Người dân Pakistan vẫn luôn tự hào rằng thiên đường ở trái đất chính là đồng bằng Deosai, đặc biệt là vào mùa hè khi đồng cỏ này được bao phủ bởi hàng triệu bông hoa dại. Bạn có thể nghĩ rằng họ nói quá, nhưng khi được ngắm nhìn khung cảnh hài hòa của rừng hoa rực rỡ sắc màu, những ngọn đồi xanh tươi tốt và các dãy núi chập trùng, bạn sẽ cảm nhận được vẻ đẹp mê hồn của mảnh đất kỳ diệu này. Pháo đài Derawa. Nằm giữa sa mạc Cholistan của Pakistan, pháo đài Derawa được coi là một kỳ quan quân sự của nền văn minh Ấn Độ thời Trung Cổ. Được xây dựng từ thế kỷ thứ 9, pháo đài gồm 40 tháp canh khổng lồ được kết nối bằng các đoạn tường thành, tạo nên tuyến phòng thủ dài 1.500m và cao tới 30m. Công trình này được xây dựng khi vương triều Rajput Butta của người Ấn giáo cai trị khu vực. Từ thế kỷ thứ 18, pháo đài đã nhiều lần thay đổi chủ sở hữu, cho đến khi bị vương triều Hồi giáo Nawab Mubarak Khan chiếm năm 1804. Ngày nay, pháo đài Derawa vẫn được bảo tồn khá nguyên vẹn. Vậy là đến đây chúng ta đã khép lại hành trình khám phá đất nước Hồi giáo Pakistan. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.